Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 12 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Cuối tuần qua, vùng biển quanh quần đảo tranh chấp Nhật Trung đã bắt đầu dậy sóng trở lại sau nhiều ngày lắng dịu kể từ cuối tháng 6, khi Nhật Bản tố tàu quân sự Trung Quốc xâm nhập lãnh hải gần Senkaku điếu ngư. Không chỉ bành trướng bằng các khí tài hiện đại, Trung Quốc đang toan tính mưu lực gì khi cử chiến cơ cổ lỗ sĩ tiến vào Đài Loan? Một tuyên bố làm xôn xao truyền thông cuối tuần qua khi Thứ trưởng Trung Quốc lần đầu thừa nhận Bắc Kinh sẽ rất khó vượt mặt Mỹ. Liệu Trung Quốc đã lùi bước trước Hoa Kỳ hay chỉ là mở đầu cho một tuyên bố đanh thép nào khác? Về cuộc đua trang bị khí tài ở các nước, Hải quân Mỹ tiết lộ thuật ẩn thân giúp các đặc công hải quân khó bị phát hiện. Trong lúc đó, Ấn Độ mong đón dàn trực thăng mới từ Nga trước căng thẳng với Trung Quốc. Câu chuyện tin tặc tấn công bằng mã độc lại có thêm nhiều sự vụ mới. Theo đó, tin tặc có thể đã ghé thăm và làm tê liệt giao thông đường sắt ở Iran. Đại diện Nga-Mỹ sẽ gặp mặt vào tuần tới để giải quyết vấn đề an ninh mạng. Những thông tin đáng chú ý khác, bà Harris bị ném đá sau phát ngôn nửa đùa nửa thật trên sóng truyền hình. Xuất hiện tình tiết bất ổn trong đoạn tin nhắn mà vợ Tổng thống Haiti cung cấp. Chuyến du hành vũ trụ của tỷ phú Branson mở ra cơ hội mới cho vùng đất sa mạc. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 12 tháng 7 ngay sau đây. Vào cuối tuần qua, Trung Quốc đã khởi động lại những chuyến du ngoạn thường lệ vào vùng biển ngoài khơi quần đảo đang tranh chấp giữa Nhật Trung, được gọi tên là Senkaku theo cách gọi của Nhật Bản và điếu ngư theo cách gọi của Trung Quốc. Nguồn tin từ Sputnik News cho biết vào hôm thứ Bảy 10 tháng 7 theo giờ địa phương, 4 tàu Trung Quốc đã vượt qua khu vực giáp ranh tiếp giáp lãnh hải từ bên ngoài, sau đó 2 tàu đi vào lãnh hải của Nhật Bản. Tờ Japan Times trích dẫn báo cáo của Nhật Bản nói rằng 2 tàu tuần duyên Haizen của Trung Quốc đã di chuyển trong lãnh hải Nhật Bản ngoài khơi quần đảo Senkaku điếu ngư ở tỉnh Okinawa. Điều đáng nói là 2 tàu quân sự Bắc Kinh không chỉ thực hiện một chuyến du ngoạn đúng nghĩa mà đã tiếp cận một tàu đánh cá của Nhật Bản, khiến cho lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản JCG phải phát tín hiệu thúc giục 2 tàu Haizen rời khỏi vùng biển. Đây là lần đầu tiên phía chính phủ Nhật Bản báo cáo tàu quân sự Trung Quốc xâm nhập lãnh hải Nhật Bản xung quanh chuỗi đảo kể từ ngày 26 và 23 tháng 6 năm nay. Theo mô tả của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, các tàu Trung Quốc đã đi vào vùng biển phía nam đảo Minami Kojima của Nhật Bản trong chuỗi đảo Senkaku điếu ngư vào khoảng 11 giờ 15 phút vào sáng thứ Bảy. Trước đó, trong một báo cáo hồi đầu tháng 6 cho thấy, hải cảnh Trung Quốc đã thiết lập kỷ lục áp sát quần đảo tranh chấp Senkaku điếu ngư trên biển Hoa Đông suốt 112 ngày liên tiếp tính từ tháng 2 đến ngày 4 tháng 6 năm nay. Đài NHK dẫn lời chính phủ Nhật Bản khẳng định lập trường về việc quần đảo Senkaku là một phần vốn có của lãnh thổ Nhật Bản về mặt lịch sử và luật pháp quốc tế. Tokyo khẳng định không có vấn đề chủ quyền lãnh thổ nào cần phải giải quyết đối với quần đảo này. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng đã từng tuyên bố không thể thay đổi thực tế rằng quần đảo điếu ngư thuộc về Trung Quốc. Câu chuyện Trung Quốc ghé thăm những khu vực tự tuyên bố chủ quyền và bị các nước trong khu vực lên án không phải là mới mẻ. Điển hình hơn cả là sự vụ vào ngày 15 tháng 6, khi cả một phi đoàn 28 chiến đấu cơ Trung Quốc, trong đó bao gồm cả các oanh tạc cơ có khả năng mang vũ khí hạt nhân, tiến sâu chưa từng thấy vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. 2 ngày sau đó, Bắc Kinh tiếp tục triển khai phi đội gồm 2 chiến đấu cơ J-16, 4 chiến đấu cơ J-7 và 1 máy bay chiến tranh điện tử I-8, đi vào vùng ADIZ của Đài Loan ngày 17 tháng 6. Đánh dấu chuỗi thông điệp cảnh cáo liên tiếp đầy sát khí của Trung Quốc gửi đến hòn đảo. Đến hôm nay, câu hỏi mà các nhà quan sát quân sự đặt ra là tại sao Bắc Kinh lại cử một chiến đấu cơ J-7 cổ lỗ sĩ, tuổi đời thậm chí có thể được gọi bằng ông, tham gia cùng lớp chiến đấu cơ trẻ tuổi hiện đại như vậy. Được biết, J-7 là loại máy bay chiến đấu thế hệ thứ hai, được mô phỏng theo máy bay MiG-21 của Liên Xô những năm 1960. Loại máy bay này đã được ngưng sử dụng từ năm 2016. Tờ South China Morning Post hôm 11 tháng 7 dẫn lời các chuyên gia quân sự lý giải rằng có thể quân đội Trung Quốc đã tận dụng chiến cơ đồ cổ như J-7 để chuyển đổi thành các máy bay không người lái UAV, vừa giúp tiết kiệm chi phí, vừa vẫn triển khai được một đội quân quy mô thử phản ứng của Đài Loan. Một nguồn tin thân cận với POA còn tiết lộ thêm với South China Morning Post rằng một số máy bay J-7 được lựa chọn chuyển thành UAV để tham gia tập trận ở Đài Loan là do hình ảnh mặt cắt radar của nó giống với máy bay chiến đấu phòng vệ bản địa IDF của Đài Loan và máy bay F-16 do Mỹ sản xuất. Chính điều này sẽ giúp đánh lừa hệ thống phòng không của hòn đảo.
Không chỉ vậy, chuyên gia Ben Ho tại trường nghiên cứu quốc tế S. Rajaratnam Singapore còn nhận định có khả năng Bắc Kinh đã nghiên cứu trận đụng độ giữa Azerbaijan và Armenia tại Nagorno-Karabakh hồi tháng 9 năm 2020. Khi ấy, phía Armenia đã bị đánh lừa, tập trung bắn vào các máy bay không người lái Antonov An-2 được sản xuất từ thời Liên Xô. Do đó, J-7 có khả năng cũng được Trung Quốc sử dụng làm mồi nhử tương tự. Mặc dù rằng cả POA và Cơ quan Quốc phòng Đài Loan đều không xác nhận 4 chiếc J-7 liên quan đến chuyến bay tháng trước có phải là UAV được chuyển đổi hay không, nhưng nguồn tin quân sự giấu tên đã xác nhận điều đó. Theo Lưu Ly Si, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan ở Cao Hùng cho biết, POA đã bắt đầu chế tạo UAV vì nó giúp giảm thiểu nguy cơ thương vong của con người, trong bối cảnh Bắc Kinh đang bị tác động của một xã hội già hóa nhanh chóng, sau khi chính sách một con được áp dụng vào năm 1980. Mặc dù có nhiều chiến lược cả về dụng binh lẫn triển khai khí tài, thế nhưng vào cuối tuần qua, tờ South China Morning Post dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Lạc Ngọc Thành lại lần đầu khẳng định Bắc Kinh sẽ rất khó để vượt qua Mỹ, dẫu cho một thời gian dài nữa trôi qua. Cụ thể, ông Lạc đã gợi mở vấn đề bằng việc kêu gọi Washington hãy chấp nhận rằng dẫu Mỹ vẫn là cường quốc hàng đầu về sức mạnh, nhưng quyền bá chủ của Mỹ đang suy giảm. Tuy vậy, ông Lạc vẫn nhìn nhận Bắc Kinh vẫn rất khó vượt qua Mỹ. Vị Thứ trưởng Trung Quốc còn lý giải thêm rằng sự suy giảm của Mỹ thể hiện qua việc Mỹ kết nối liên thủ để thành lập những câu lạc bộ nhỏ như Bộ Tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc hay Liên minh tình báo Ngũ Nhãn và nhóm các nước công nghiệp phát triển G7. Tất cả đều là ví dụ cho thấy Washington đang cố gắng xây dựng lại một cộng đồng quốc tế do Mỹ dẫn đầu, trong bối cảnh đã có rất nhiều nước sẵn sàng ủng hộ quan điểm của Trung Quốc. Ông Lạc đã dẫn một sự kiện mới xảy ra gần đây cho thấy Trung Quốc đã giành được sự ủng hộ của 90 quốc gia, trong bối cảnh 44 quốc gia tại Liên Hiệp Quốc, bao gồm cả Mỹ, đã bỏ phiếu ủng hộ người đứng đầu nhân quyền của Liên Hiệp Quốc được tiếp cận vùng Tân Cương Trung Quốc để xem xét về các vi phạm nhân quyền của chính quyền Bắc Kinh. Đây là tiếng nói công lý của cộng đồng quốc tế, đây là chủ nghĩa đa phương thực sự. Thách thức lớn nhất mà một siêu cường như Hoa Kỳ phải đối mặt sẽ luôn đến từ bên trong, và tiêu diệt Trung Quốc hoàn toàn không phải là một đơn thuốc để giải quyết các vấn đề của Hoa Kỳ. Chúng tôi hy vọng rằng Hoa Kỳ sẽ trở lại với lý trí và con đường đối thoại và hợp tác đúng đắn, không cần biến việc chống lại Trung Quốc thành một chính sách, cũng như việc kiềm chế Trung Quốc thành sự đúng đắn về chính trị. Thứ trưởng Lạc của Trung Quốc được coi là người có tiếng nói ôn hòa trong các đoàn ngoại giao của Bắc Kinh, là người đầu tiên gửi một cành ô liu đến Mỹ sau cuộc bầu cử năm ngoái và kêu gọi đối thoại Mỹ-Trung ở tất cả các cấp chính quyền, trái ngược với luận điệu hung hăng hơn của những người đồng nghiệp được mệnh danh là chiến binh sói, chẳng hạn như ông Triệu Lập Kiên và bà Hoa Xuân Oánh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc. Tuy nhiên, trong cuộc phỏng vấn cuối tuần qua, ông Lạc đã đanh thép chêm vào các quan điểm chỉ trích Washington hãy tự xem lại các vấn đề nhân quyền của nước mình trong các cuộc diệt chủng người Mỹ bản địa, đồng thời cáo buộc giả thuyết coronavirus có thể bị rò rỉ từ một phòng thí nghiệm ở Vũ Hán mà Mỹ đang áp lên Bắc Kinh là thuyết âm mưu do gián điệp tạo ra, thúc giục Mỹ trước tiên hãy làm sáng tỏ những nghi ngờ xung quanh các phòng thí nghiệm sinh học của họ. Biết rõ lợi thế về sức mạnh của mình vẫn còn đó, Hải quân Hoa Kỳ vừa tiết lộ những hoạt động nâng cấp tinh vi hơn nữa cho đội quân tàu ngầm của mình. Theo đó, để lực lượng siêu của Hải quân Hoa Kỳ tiến hành các hoạt động dưới biển mà không gây ra tiếng động, tàu ngầm đã được xây dựng một hầm khóa đặc biệt, hộ tống các hải quân sâu xuống biển cho đến khi mai danh ẩn tích hoàn toàn. Về cơ chế hoạt động, những hầm khóa này sẽ chứa đầy nước, chở theo các đặc công hải quân đã trang bị sẵn đồ lặn. Đợi cho đến khi khoang chìm hoàn toàn theo tàu ngầm, những đặc công sẽ lặng lẽ thoát ra khỏi tàu ngầm và tiến hành các nhiệm vụ tác chiến của mình như thu thập thông tin tình báo và giám sát hoặc các cuộc tấn công có chủ đích, gây thiệt hại cho các tài sản hải quân của đối phương. Lợi ích của việc tác chiến từ hầm khóa sẽ giúp các đặc công khó bị kẻ thù phát hiện hơn, tránh bị phát hiện bởi các sonar có độ nhạy cao. Do vậy, hầm khóa còn có thể được dùng để tiến hành các nhiệm vụ giải cứu bí mật con tin. Bên cạnh đó, các hầm khóa cũng rất quan trọng cho các nhiệm vụ thoát hiểm trong thảm họa hoặc khi tàu ngầm bị chìm. Theo National Interest đưa tin, một hầm khóa như vậy đã được bổ sung cho quá trình chế tạo biến thể Block 3 của tàu ngầm lớp tấn công Virginia. Ngoài ra, trong một báo cáo của hạm đội 6 Hải quân Mỹ, một tàu ngầm lớp Virginia khác, USS New Mexico, gần đây đã tiến hành một cuộc huấn luyện trên biển Địa Trung Hải. Trong đó, lực lượng siêu của Hải quân Hoa Kỳ đã tập dượt hạng mục tác chiến âm thầm dưới biển từ hầm khóa này. Vào năm 2017, Daniel Brown từ Business Insider đã viết một báo cáo về USS John Warner, cũng là một tàu ngầm tấn công lớp Virginia của Mỹ. Trong đó, ông cũng đề cập đến một hầm khóa tương tự.
Trong suốt lịch sử chiến tranh hải quân, sự đổi mới của tàu ngầm đã cung cấp các giải pháp để giải cứu thủy thủ đoàn trong trường hợp tàu ngầm bị chìm. Ở một diễn biến khác, quân đội Ấn Độ đang tìm cách đẩy nhanh kế hoạch mua trực thăng K-226T của Nga trong bối cảnh căng thẳng biên giới với Trung Quốc ở Ladakh và cả mối đe dọa từ Pakistan. Nguyên nhân là do lực lượng chủ chốt hiện tại của Ấn Độ chỉ còn lại các máy bay trực thăng Chetak và Cheetah cũ kỹ cần được nâng cấp khẩn cấp vì tuổi thọ chỉ có thể kéo dài tới năm 2023 với khả năng tác chiến giảm một nửa và nghiêm trọng hơn là liên quan đến một loạt các vụ tai nạn chết người. Các lực lượng vũ trang Ấn Độ đã thúc đẩy việc mua các máy bay trực thăng tiện ích hạng nhẹ LUH mới trong 2 thập kỷ qua. Năm 2015, Ấn Độ đã ký một thỏa thuận liên chính phủ với Nga để mua 200 máy bay trực thăng K-226T trị giá 1 tỷ đô la Mỹ. Trong tổng số 200 chiếc trực thăng, 60 chiếc được nhập khẩu trực tiếp, trong khi số còn lại được sản xuất trong nước tại một cơ sở chung ở Tumakuru, tại Karnataka. Tuy nhiên, đến nay vẫn đang bị gián đoạn, chưa thể hoàn thành đủ chỉ tiêu. Theo Asian Times, máy bay K-226T là một loại trực thăng nhẹ 2 động cơ được sản xuất bởi Kumatel Aviation Enterprise của Nga. Nó có thể thực hiện các nhiệm vụ giám sát, trinh sát, tìm kiếm và cứu hộ, cũng như vận chuyển hàng hóa và quân đội. Phiên bản quân sự được thiết kế đặc biệt để hoạt động ở các địa hình có độ cao lớn. K-226T được trang bị phần mũi có khả năng quan sát cao, thiết kế cabin và hệ thống cánh quạt hiện đại. Nó đã được trang bị một hệ thống truyền động mới và hệ thống cánh quạt nâng đồng trục, bao gồm 3 cánh quạt trên và một bộ 3 cánh quạt dưới. Đặc biệt, hệ thống mới giảm nhu cầu về cánh quạt đuôi, cho phép hạ cánh và cất cánh từ các địa điểm nhỏ hơn. Trực thăng có thể chở một lượng vật thể nặng 1.200 kg trong cabin và 1.500 kg vật thể khác có thể treo bằng một dây treo bên ngoài. Nó có thể bay với tốc độ tối đa 250 km/h với tốc độ hành trình là 220 km/h. Hiện tại, lục quân Ấn Độ rất cần những chiếc trực thăng tiện ích hạng nhẹ LUH để trinh sát cũng như tiếp tế cho quân đội trên nhiều khu vực. Trong một thông tin đáng chú ý khác được ghi nhận tại Iran vào cuối tuần qua, hãng thông tấn IRNA của nước này đưa tin các trang web của Bộ Giao thông và Phát triển Đô thị Iran đã phải ngừng hoạt động vào thứ Bảy 10 tháng 7 sau khi bị gián đoạn mạng trong hệ thống máy tính. Trước đó một ngày, các tuyến đường sắt của Iran dường như cũng bị tấn công mạng, khi các chuyến tàu được thông báo là chậm trễ hoặc hủy chuyến trên khắp các nhà ga cả nước. Theo Guardian, những thông báo này đã được đăng trực tiếp trên bảng hiển thị tại các nhà ga bởi hệ thống điện tử hoàn toàn tê liệt. Hãng thông tấn Fars đưa tin về sự hỗn loạn chưa từng có tại các nhà ga với hàng trăm chuyến tàu bị hoãn hoặc hủy. Trong một báo cáo hiện đã bị xóa, hãng tin này đã đặt ra nghi vấn về một cuộc tấn công mạng từ các tin tặc vào hệ thống máy tính nhà nước trên diện rộng. Theo Guardian, một phát ngôn viên của đường sắt Cộng hòa Hồi giáo Iran sau đó đã đính chính rằng không hề có sự gián đoạn hoặc tấn công mạng nào đối với các chuyến tàu chở khách, hàng hóa hoặc liên tỉnh. Thế nhưng thực tế là hãng thông tấn Fars trong thông báo nhanh chóng trước đó đã chụp được cả bức ảnh thông báo hủy và hoãn chuyến hàng loạt tại biển hiển thị của một nhà ga. Hiện tại vẫn chưa rõ nguyên nhân vì sao quan chức ngành đường sắt Iran đã bác bỏ vụ việc có liên quan đến cuộc tấn công của tin tặc và cũng chưa có lời giải thích nào về bức ảnh được chụp lại. Được biết, Iran là mục tiêu bị nhắm đến của các cuộc tấn công mạng trong những năm gần đây. Trong cùng ngày ghi nhận sự cố, Bộ trưởng Bộ Viễn thông của Iran Mohammad Javad Azari Jarumi đã cảnh báo về các cuộc tấn công mạng có thể xảy ra thông qua mã độc ransomware. Cũng liên quan đến nỗ lực giải quyết những vụ tấn công mạng bằng mã độc, có thông tin cho rằng đại diện của Hoa Kỳ và Nga có thể gặp nhau vào ngày 16 tháng 7 để thảo luận về các vấn đề an ninh mạng. Tuyên bố này được đưa ra bởi Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden trong cuộc phỏng vấn với phóng viên vào cuối tuần qua trước khi khởi hành đến Delaware. Chúng tôi thành lập một ủy ban chung, họ đang bàn bạc, tôi nghĩ là ngày 16, và tôi tin rằng chúng tôi sẽ có được một số hợp tác. Tuy nhiên, ông Biden không tiết lộ thêm chi tiết về cuộc họp sắp tới, bao gồm địa điểm và hình thức. Khi ông Biden được hỏi mong đợi điều gì từ Tổng thống Nga Putin, ông Biden trả lời, không thích hợp để tôi nói những gì tôi mong đợi ông ấy làm vào lúc này, nhưng chúng ta sẽ chờ xem. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cũng xác nhận với các phóng viên vào cuối tuần qua rằng Hoa Kỳ và Nga sẽ tổ chức các cuộc đàm phán về an ninh mạng vào tuần tới. Theo hãng tin TASS, trước khi tuyên bố về cuộc gặp được đưa ra, Tổng thống Nga và Hoa Kỳ đã có một cuộc điện đàm vào thứ Sáu 9 tháng 7 theo giờ địa phương. Đây là cuộc nói chuyện điện thoại đầu tiên giữa ông Putin và ông Biden sau cuộc gặp thượng đỉnh của họ ở Geneva vào ngày 16 tháng 6. Trước đó, hai nhà lãnh đạo đã nói chuyện qua điện thoại 2 lần vào ngày 26 tháng 1 và ngày 13 tháng 4. Điện Kremlin cho biết trong cuộc điện đàm mới nhất, nguyên thủ hai quốc gia đã tiếp tục đối thoại về các vấn đề an ninh thông tin và cuộc chiến chống tội phạm mạng đã từng được nêu tại Hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ ở Geneva.
Thế nhưng phía Nga cho biết thêm sau đó rằng mặc dù phía Nga đã sẵn sàng cho các nỗ lực chung để ngăn chặn tội phạm trong không gian thông tin, nhưng không có sự hồi đáp nào về những vấn đề này đến từ Hoa Kỳ. Trở lại với tình hình Afghanistan sau khi Mỹ và các nước NATO rút quân, người đứng đầu cơ quan truyền thông của quân đội Pakistan, Thiếu tướng Baba Iftikhar cho biết Pakistan đang nỗ lực tăng cường an ninh tại biên giới với Afghanistan để sẵn sàng cho làn sóng tị nạn có thể xảy ra từ Afghanistan. Ông Iftikhar mô tả thêm rằng hiện tại 90% biên giới Pakistan-Afghanistan đã được rào lại. Việc quân đội nước ngoài rút khỏi Afghanistan đã khiến giới quan sát lo ngại sẽ gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo ở nước này và gây ra làn sóng người tị nạn chạy sang các nước láng giềng. Theo Tasnim Aslam, cựu phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Pakistan đã nói với hãng tin Sputnik News rằng Pakistan lo ngại các phần tử cực đoan có thể ẩn náu giữa những người tị nạn đến từ Afghanistan và xâm nhập không kiểm soát vào Pakistan. Ngoài ra, nỗi lo cũng liên quan đến việc làn sóng di cư sẽ khiến phát triển việc buôn bán hàng cấm vào Pakistan. Về vấn đề này, bà Aslam kêu gọi các đối tác trong khu vực tăng cường bảo vệ biên giới. Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov tuần trước cũng cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã thảo luận với lãnh đạo các nước Trung Á về tình hình đang xấu đi nhanh chóng ở Afghanistan. Tình hình hiện tại sau khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan, lực lượng Taliban đã và đang giành được những lợi ích đáng kể về mặt lãnh thổ trên khắp Afghanistan, với ít nhất 3 điểm băng qua các nước láng giềng Uzbekistan, Tajikistan và Iran đã rơi vào tay các phiến quân. Điều này khiến nhiều chính trị gia và nhà phân tích tin rằng chính phủ Afghanistan rất có thể sẽ rơi vào tay Taliban trong vài tháng tới. Cuộc xung đột kéo dài 20 năm là cuộc chiến dài nhất trong lịch sử Hoa Kỳ và như Tổng thống Joe Biden đã nhấn mạnh, ông không muốn gửi một thế hệ thứ ba của lính Mỹ đến chiến đấu ở đó. Trở lại với những tin tức trong nội bộ nước Mỹ, nữ phó tổng thống đầu tiên của xứ cờ hoa bà Kamala Harris đang phải đối mặt với phản ứng dữ dội về việc xử lý tình hình ở biên giới phía Nam Hoa Kỳ, nơi dòng người nhập cư ồ ạt đổ về đến mức thảm họa. Nhiều người đã đặt câu hỏi về việc vì sao bà Harris không sớm xuất hiện để giải quyết vấn đề, người đã được ông Biden giao cho trọng trách về vấn đề biên giới, khiến cho nhiều hoài nghi đã dấy lên xung quanh việc Phó Tổng thống Mỹ đã không quản lý được tất cả các công việc mà bà đảm nhận. Đáng chú ý, trong một cuộc phỏng vấn mới đây trên truyền thông, người dẫn chương trình đã liệt kê một danh sách chật kín những công việc mà bà Harris phải giải quyết trong chương trình nghị sự của mình. Người dẫn chương trình đã bày tỏ sự nghi ngờ liệu một người có thể giải quyết đầy đủ những vấn đề này hay không. Bà Harris sau đó không biết vì quá bối rối hay áp lực thật sự mà đã nửa đùa nửa thật rằng đúng là đáng lẽ bà không nên nhận mọi nhiệm vụ như thế. Có lẽ tôi đã quên nói không với nhiều vấn đề, nhưng tôi tin rằng những điều này có thể đạt được. Nó chỉ là rất nhiều công việc khó khăn, nhưng đó là lý do tại sao chúng tôi ở đây và đó là những gì mọi người muốn, phải không? Chúng tôi sẽ hoàn thành công việc mà chúng tôi cần làm khi ở những vị trí này và chúng tôi sẽ làm việc chăm chỉ để hoàn thành nó. Và đó thực sự là động lực cho tôi. Cư dân mạng đã nhanh chóng bình luận với những lời mỉa mai cay đắng trước những phát ngôn của bà Harris, như chẳng thấy bà ấy hoàn thành được việc nào trong list công việc ấy, hay tôi nghĩ bà ấy nên nghỉ việc nếu không muốn làm những công việc được giao từ sếp. Được biết, vào ngày 25 tháng 6, bà Harris cuối cùng đã đến biên giới phía Nam Hoa Kỳ với tư cách là thành viên của chính quyền ông Biden, sau làn sóng chỉ trích về sự chậm trễ. Tuy nhiên, bà tiếp tục phải đối mặt với một làn sóng chỉ trích khác vì không đến thăm vùng Rio Grande Valley ở Nam Texas, nơi hàng trăm nghìn người di cư xin tị nạn từ Guatemala, Honduras, El Salvador và Mexico đang đổ vào Mỹ, cùng hàng loạt những lời cáo buộc về các vấn đề khác. Về sự kiện Tổng thống Haiti Jovenel Moïse bị ám sát gây sốc dư luận, thêm một tình tiết bất ổn vừa được công bố vào cuối tuần qua. Theo nguồn tin từ tờ The Haitian Times, tin nhắn thoại mà vợ Tổng thống Haiti bà Martine Moïse đăng lên Twitter có khả năng là giả mạo. Trong đoạn tin nhắn được đăng tải, bà Moïse đã nói rằng chồng bà đã bị ám sát bởi lính đánh thuê và động cơ gây án của kẻ chủ mưu có thể xuất phát từ các vấn đề chính trị, như các dự án phát triển và kế hoạch tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý về hiến pháp cùng các cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội. Thế nhưng theo The Haitian Times, nhiều người dùng Twitter nghi ngờ giọng nói trong đoạn ghi âm được công bố không phải của bà Martine Moïse. Người ta nghi ngờ rằng tài khoản Twitter của đệ nhất phu nhân Haiti có thể đã bị tấn công vì nó đã từng bị tấn công trước đó vào tháng 5. Trước đó, vào ngày 7 tháng 7, Tổng thống Haiti Jovenel Moïse và vợ mình đã bị những tay súng tấn công tại nhà riêng. Ông Moïse đã qua đời, còn bà Moïse bị thương nặng ở vùng bụng và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Miami. Hiện tại, bà đang trong tình trạng ổn định nhưng chưa có bình luận nào về những tình tiết bất ổn mới nhất này. Công cuộc điều tra vẫn đang được tiến hành, với nhiều nghi phạm bị bắt giữ là người Colombia.
Chuyển sang một thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới. Theo Reuters, các cơ quan quản lý dược phẩm của Cuba đã phê duyệt một trong những loại vaccine tự phát triển của nước này để sử dụng khẩn cấp trong bối cảnh các ca nhiễm COVID-19 ngày một gia tăng. Đây là một trong 5 loại vaccine tiềm năng đang trong quá trình sản xuất, có tên là Abdala. Loại vaccine này đã chứng minh được gần 93% hiệu quả chống lại virus corona. Ngoài ra, cũng có một loại vaccine khác có thể sớm được phê duyệt tại Cuba. Vaccine Abdala được phát triển bởi Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba. Hiện tại, Abdala đã trở thành vaccine COVID-19 đầu tiên của Mỹ Latin đạt đến giai đoạn này. Vaccine được đưa ra khi người dân Cuba đối mặt với sự bùng phát của COVID-19, với hàng nghìn trường hợp mắc mới và tử vong hàng ngày. Các quan chức y tế đang lo lắng về sự lây lan của biến thể Delta và hy vọng việc tiêm vaccine Abdala với 3 mũi tiêm cách nhau 14 ngày sẽ làm giảm sự gia tăng mới nhất. Theo Bộ Y tế Cuba, gần 3,5 triệu người đã nhận được ít nhất một liều vaccine do Cuba tự sản xuất và gần 2 triệu người đã được chủng ngừa COVID-19 cho đến đầu tháng 7. Theo Eduardo Martinez, chủ tịch của BioCuba Pharma, một tập đoàn dược phẩm đã thông báo loại vaccine thứ hai được sản xuất trong nước có thể được chấp thuận trong vòng vài tuần tới. Được biết, Cuba đã tự phát triển vaccine nội địa và không mua một liều nào từ nước ngoài. Công cuộc tiêm chủng đã bắt đầu từ tháng 5 với vaccine Abdala và Soberana 2, ngay cả khi chúng chưa được phê duyệt. Cuba là quốc gia đầu tiên ở Mỹ Latin và Caribbean phát triển thành công vaccine COVID-19. Hôm qua 11 tháng 7 là ngày khởi hành chuyến du hành vũ trụ chở theo đầy đủ phi hành đoàn đầu tiên, bao gồm tỷ phú Richard Branson cùng 2 phi công và 3 nhân viên khác của công ty Virgin Galactic do tỷ phú Richard Branson sáng lập. Theo lịch trình, tàu vũ trụ VSS Unity và máy bay mẹ VMS AV của Virgin Galactic đã cất cánh từ một đường băng tại một trong những sa mạc hoang vắng nhất ở Bắc Mỹ tại New Mexico. Và cũng chính sự lựa chọn điểm cất cánh này đã mang đến một niềm hy vọng khởi sắc cho thị trấn sa mạc. Theo Reuters, thị trấn có tên gọi kỳ lạ là Sự Thật hoặc Hậu Quả, nằm cách bệ phóng 30 dặm, nơi kiếm sống dựa vào lượng khách du lịch đến trải nghiệm suối nước nóng và tham quan hồ Elephant Butte gần đó. Tuy nhiên, những nguồn thu từ du lịch đã bốc hơi do ảnh hưởng từ đại dịch và hạn hán, khiến mực nước của hồ xuống mức thấp nhất trong nhiều năm. Và giờ đây, quyết định phóng chuyến tàu vũ trụ lịch sử của tỷ phú Branson đã mở ra cơ hội mới cho khu vực này. Người đứng đầu thị trấn chia sẻ rằng họ không mong chia sẻ lợi nhuận gì từ dịch vụ ngoài không gian từ công ty. Họ chỉ mong rằng nhiều người sẽ tới giúp cho dịch vụ khách sạn tại đây được phát triển. Trước đó, hồ chứa Elephant Butte cũng là một thỏi vàng không ngờ tới của khu vực, khi ban đầu chỉ có mục đích làm hồ chứa, nhưng sau đó đã trở thành một điểm thu hút lượng lớn khách du lịch đến thị trấn. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 12 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!